Okay. Hi everyone. Vâng, xin chào tất cả mọi người. I'm Susie Quat, Tôi là Susie Quốc. and I'm happy to be back to Vietnam. Tôi rất là vui khi quay trở về Việt Nam. I was here in Vietnam over 10 years. Tôi đã đến Việt Nam khoảng 10 năm trước đây. And back then I teach about brain too. Tôi cũng dạy về những vấn đề về não. And now I'm back. I keep talking about brain. Bây giờ thì tôi cũng muốn chia sẻ với các bạn về não. You see, now I'm 67 years old. Năm nay tôi 67 tuổi rồi. And I guess now I need to improve my brain more than before. Tôi nhận ra rằng là mình cần phải cải thiện cái vấn đề về não của mình nhiều hơn trước đây. Now, those friends that probably know me, I was an accountant and I also have an MBA degree from UC Berkeley. Trước đây thì tôi tốt nghiệp về ngành kế toán, tôi có bằng cao học về kế toán ở trường Berkeley. And I worked in my accounting field for 28 years. Tôi làm việc trong lĩnh vực kế toán suốt 28 năm. And I'm very good with numbers. Tôi rất là tốt về con số. And I have good memory. Và có một cái trí nhớ rất tốt. I passed my CPA test in USA, top 5%. Passed with the top 5% category. Tôi top 5%. Top 5%. Only 5% people pass the test in one sitting. Đây là một trong những cái môn mà top 5 ở bên Mỹ. 95% of the people have to come back, retest. Ý bà là thuộc số 5% mà đã qua được những cái kỳ thi này. But you know, after when I turned 60, khi mà các bạn biết rằng khi tôi sang tuổi 60, 70, I find myself forgetting things. Thì tôi bắt đầu nhận ra rằng mình đang quên dần. Where did I put my thing yesterday? Ngày hôm qua mình đặt đồ này ở đâu ta? Who's that person? I forgot the name. Thậm chí tôi quên tên của mọi người. It's happening frequently. Nó bắt đầu diễn ra nhiều hơn. So I am worried about my brain. Và bắt đầu tôi lo lắng về cái não. It's estimated 65 years old population, 20% of those will suffer Alzheimer's disease. Các bạn biết rằng là thế giới cũng đã thống kê là khoảng 20% những người sang tuổi 60 bắt đầu là họ có những vấn đề về enzyme. And this is the reason why I want to share with you about the brain and what are we eating today. Nhưng cái điều quan trọng là chúng ta biết rằng những cái thứ gì chúng ta đang ăn ngày nay. You see, our brain is 60% fat. Các bạn biết rằng là não chúng ta 60% là chất béo. I mean, there are protein, there are mineral, there are water, everything's in the brain. Rất nhiều thứ ở trong não chúng ta, nước, rồi mineral, protein. But 60% of the brain tissues are fatty tissues. Nhưng mà 60% nó là chất béo. And if we look at today's diet, các bạn biết rằng cái cuộc sống ngày nay ấy, we need our brain needs good oils. Chúng ta cần phải có nhiều cái dầu tốt. And did you know that there's only 3 types of oil in the whole world? Trên thế giới thì có 3 loại dầu chính. Animal fat. Đầu tiên là dầu động vật. Like butter. Giống như là bơ. Chicken fat. Giống như mỡ của gà, của heo. And của these animal and also eggs. Eggs are good fat. Kể cả trứng. So these are animal fat. Cái này gọi là dầu động vật. And hundreds of years already, they are good for us. Hàng trăm năm thì nó rất là tốt cho con người. If you live in the North Pole, you need to eat a lot of animal fat. Nếu mà chúng ta sống ở những cái vùng miền Bắc và lạnh thì chúng ta cần rất nhiều mỡ. Otherwise you freeze to death. Thì nếu không chúng ta sẽ rất là lạnh, nó đông cứng vì lạnh. You live in the South Pole, hot weather, you can do a little bit less fat. Nếu mà chúng ta sống ở miền Nam thì có thể cần ít hơn. But we need fat. Nhưng mà chúng ta, bản thân chúng ta mỗi người đều cần phải có dầu. Our body weight is about 20% fat. Cơ thể chúng ta khoảng 20% là chất béo. So when we eat animal meat, okay, it's natural. Nếu mà mỗi người chúng ta thường ăn cái dầu này thì thông thường là cũng tự nhiên. The only thing today
the animal, the farming has changed. Nhưng mà vấn đề ngày nay đấy chính là cái sự nuôi trồng cũng như là các loại động vật này nó đang thay đổi. And they feed hormones, antibiotics to the animals. Họ thêm những cái chất tăng trọng vào trong con vật cho nó ăn. It's estimated from America that 80% of the antibiotics are sold to the farm factory. Ở bên Mỹ họ thống kê là 80% những cái antibiotic này thì được bán cho những cái trang trại, những cái nông trại. Only 20% of the antibiotics sell to pharmacy. Chỉ có 20% là bán cho các doctor, các pharmacy for human consumption. để cho làm thuốc cho con người. But we're eating chicken, we're eating pig, the cow. We are eating antibiotic every day through the meats. Chúng ta bây giờ ăn động vật, ăn gà, ăn heo, ăn bò, ăn cá, chúng ta đang nạp những cái antibiotic vào trong cơ thể mỗi ngày. Because this medicine, when they feed the chickens every day, they find out the chicken healthy and the chicken get fatter. Bởi vì người ta phát hiện ra rằng khi mà người ta cho những cái loài động vật ăn những cái loại antibiotic đấy thì con vật đó nó sẽ khỏe và nó béo hơn, nó nặng ký hơn. So now chicken average only takes 21 days to full grown. Wow. Cho nên bây giờ con gà là chỉ có 21 ngày hoặc hơn xíu là đã to hết kích cỡ. And also when you eat the eggs, the chicken eggs, they full of bad cholesterol. Và kể cả những cái trứng gà công nghiệp nữa. So that's why people tell you don't eat too much animal fat. Đó là lý do tại sao người ta khuyến cáo là không nên ăn quá nhiều cái dầu động vật. It causes high bad cholesterol in everyone. Nó sẽ gây ra cái hiện tượng là bị cao cholesterol cao. Yeah, today 50% of the people have cholesterol problem. Đến 50%, hơn 50% những người bị vấn đề về cholesterol. But actually, we need good cholesterol. Nhưng mà thực ra chúng ta lại cần có cholesterol tốt. Good cholesterol comes from liver. Cái cholesterol tốt nó đến từ gan của chúng ta. So eating animal fat does not give you bad cholesterol. Thực ra là ăn những cái dầu này nó không tạo ra cholesterol xấu. So it's very confusing. Cái này thì chúng ta nhiều người chưa hiểu. We need cholesterol. Cơ thể chúng ta cần có cholesterol. So we have to keep eating the animal fat. Chúng ta cần phải ăn dầu động vật. Now the next type of oil. Cái loại dầu thứ hai Vegetable oil. là dầu thực vật. Or seeds and nuts. Từ các loại hạt hoặc là các loại nuts. Peanut oil, sesame oil. They are supposed to be good. Dầu đậu nành, dầu lạc, dầu hướng dương, rất nhiều loại dầu và thực ra là đúng là nó phải rất tốt. All these oil now, they are processed in the manufacturer plants. Nhưng mà vấn đề là do công nghiệp hóa cho nên những loại dầu này bây giờ đang được xử lý ở các nhà máy. Because people now live in the city. Bởi vì hầu hết mọi người bây giờ sống ở thành phố. So the manufacturer, when they finish the oil, they have to add preservatives in them. Chính vì như thế cho nên ở các nhà máy sau khi người ta ép cái dầu này ra, người ta phải thêm những chất phụ gia và bảo quản. So that the shelf life of the oil can last longer. Như vậy thì cái dầu này có thể được để lâu hơn. And it's good for us. So the preservatives, once in it, already changed the oil into oxidized form. Nhưng mà khi những cái dầu, những cái hóa chất này vào thì nó sẽ làm oxidize, làm oxy hóa cái dầu này và nó biến chuyển cái dầu này. So today hardly anybody sell cold pressed oil. Nếu mà ngày nay có ai bán cái dầu mà chiết xuất lạnh. Even you buy the cold pressed oil, when you open the cap, you pour the oil out, the oxygen already start going in the bottom. Thậm chí khi chúng ta mua được cái dầu cao cấp là dầu chiết xuất lạnh thôi, nhưng mà khi chúng ta mở ra chúng ta dùng thì oxy nó vẫn vào hàng ngày. So you open 20 times, 30 times, 2 months, the oil already cold pressed turn into oxidized oil. Thì khi mà chúng ta mở ra mỗi lần như thế, mỗi ngày như thế, thì sau một thời gian nó cũng bị oxy hóa và nó chuyển. So everyone in the world eating these bad oils. Và trên toàn thế giới mọi người đang ăn những cái dầu này. And bad oils is the cause of all the inflammations in our body. Bởi vì là khi mà những cái dầu xấu nó vào cơ thể sẽ gây ra rất nhiều những cái inflammation gọi là chứng viêm. That's how people get headache, pain everywhere.
Đó là lý do vì sao mọi người thấy đau nhức ở chỗ này, đau nhức chỗ kia, đau đầu. 60% of the people suffer pain. 60% mọi người ảnh hưởng bởi các chứng đau. All from eating bad oil. Tất cả đến từ cái việc ăn dầu xấu hàng ngày. Then another type of oil is called trans fat. Cái dầu, một loại dầu trong cái dầu thực vật này còn nguy hiểm hơn nữa, người ta gọi là dầu trans fat, dầu chuyển biến. These are the powder fat, powder. Đây gọi là những cái loại dầu mộc bột. Is the oil supposed to be in liquid form? Thông thường thì dầu nó là dạng liquid đúng không ạ? Lỏng. But they, in the plant, they heat up the oil very high. Nhưng mà ngày nay thì họ đun cái dầu này lên nhiệt độ rất cao. And they turn the oil into powder. Và chuyển cái dầu đó thành các loại bột. They have many different names. Họ có rất nhiều những loại tên đẹp. They call hydrogenated vegetable oil. Họ gọi tên rất là đẹp. So consumer read the label and say, oh, vegetable oil good, no cholesterol. Thì là người tiêu dùng người ta đọc xem dầu thực vật chắc là tốt. But the hydrogenated, the heating part, already turned the oil into poison. Nhưng mà với cái dầu này ấy, thì khi mà nâng cái nhiệt độ cao nó đã làm cho tạo chất độc đấy. This type of trans fat, Cái này gọi là dầu chuyển biến, powder fat, dầu bột. is very easy and very cheap, Nó rất là rẻ and it can last long time. và nó để được rất lâu. It's in our bread, Nó trong ở bánh mì, cookies, ở trong cookie, all the desserts, những cái ăn tráng miệng, all the ice cream, thậm chí là kem. everything that we love to eat. Hầu hết những thứ mà ngon miệng ấy chúng ta ăn Have it all. có cái dầu này. And the worst now, even baby formula, Wow. baby powder milk, Thậm chí là sữa công thức cho trẻ em cũng có. they add non-dairy creamers. Họ cũng cho cái non-dairy creamer này. 3-in-1 coffee, Những cái cà phê 3 trong 1 hòa tan, Milo drink, Milo drink, chocolate drink, any drink they have it. các loại trà sữa rồi. Because adding the fat in there makes it creamy. Thì khi mà cho cái dầu này vào nó sẽ béo và cái nước nó thơm. This is where the problem is. Đó là cái vấn đề. Now in Europe, in America, government already forcing a very detailed labeling. Ngày nay thì ở bên Mỹ và bên châu Âu á, là họ yêu cầu các nhà sản xuất phải detail rất là chi tiết cái nhãn mác. Any cookies have more than 5% trans fat must label. Mỗi cái loại cookie, các loại bánh nếu mà quá 5% trans fat này thì phải ghi vào đó. Europe, America. Ở Europe và châu Âu và Mỹ. In Asia, no labeling requirement. Nhưng mà ở ASEAN là châu Á thì So chưa. every us consumer buying something that are killing ourselves. Và chúng ta là những người tiêu dùng, chúng ta có mua về dùng thì chúng ta đang tự giết. So that's how people get all these fatty tumor lumps growing in the body. Thì khi ăn những loại dầu này vào hàng ngày nhiều thì nó sẽ sinh ra những cái khối u và sinh ra rất nhiều chất nhầy. And if you know that just children are the one getting hurt. Thì cái lứa tuổi trẻ em là cái lứa tuổi sẽ bị tổn hại. Because all the French fry or the fried chicken, everything cooked in hot oil. Hầu hết những loại chiên xào, loại mà nấu trong cái dầu sôi dầu nóng. Yeah, this bad oil goes in, very difficult to come out. Những cái loại dầu này khi vào cơ thể rồi rất khó nó bị đào thải. Now we look at mineral oil. Đây là cái loại dầu nguy hiểm nhất hiện nay. Mineral oil is not for eating. Những cái loại dầu khoáng, dầu thô này nó không phải dùng cho con người. It's for machines. Nó là dùng cho các loại máy, For cars. cho máy móc, cho xe hơi. For making anything that's usable. Làm hầu hết những cái nội thất chúng ta đang dùng hàng ngày. Chairs, clothes, everything. Quần áo, các loại ghế, hầu hết mọi thứ. In America, Ở bên Mỹ ấy, over 10,000 chemical additives. wow, họ thống kê ra hơn 10.000 các loại chemical, hóa chất. Red color, green color, yellow color, they are all chemicals. Các loại màu mè là hóa chất không. They into our candies, our cookies, everything. Cho vào kẹo, cho vào bánh, cho vào hầu hết mọi thứ. Even vitamins. Thậm chí cả vitamin, thuốc. All the medicines. Các loại thuốc tây.
all the drugs that are different colors. Những loại thuốc tây mà nhiều màu á. High blood pressure pill, diabetes pills, Rồi thuốc cao huyết áp, thuốc tiểu đường, weight loss pills, thuốc giảm cân. they're all from petroleum oil. Họ chiết xuất rất nhiều có thành phần petroleum oil. And then all the shampoo, Và thậm chí các loại dầu gội nữa, the soap, sữa tắm, detergent, các loại giặt, house cleaning, tẩy rửa trong gia đình, all the sprays. các loại xịt. You walk into a supermarket, Các bạn đến supermarket ấy, everything you see, hầu hết mọi thứ các bạn thấy, including vegetable with the pesticides, thậm chí là những cái thuốc trừ sâu nữa. and the drugs are in the meat. Những cái loại thuốc bảo quản cho thuốc thịt, The hormones that are feeding the shrimp, và kể cả những cái loại hormone tăng trưởng cho con tôm, con cá nữa. all the boxes, the cans, the clothes, everything is Tất coming cả out. loại chai lọ đựng các thứ hầu hết từ hóa chất với cả dầu khai thác. And in America, the government Ở bên Mỹ ấy, thì chính phủ already published họ đã công bố these reports. có một cái báo cáo These chemical oils, những cái loại dầu từ hóa chất này, petroleum oil, dầu khai thác, dầu thô này, will harm our brain tissues and also will distort our hormones. nó sẽ làm hại não của chúng ta và gây tổn thương rối loạn hormone. And this is the biggest problem in the whole wide world. Đây là vấn đề mà nguy hiểm nhất trên toàn thế giới hiện nay. And it's hurting our children more Và nó sẽ làm tổn thương những đứa trẻ. because the children are small. Bởi vì đứa trẻ nó còn quá nhỏ. When they're eating all these yummy food, Khi chúng ta, bố mẹ ăn quá nhiều những cái yummy food đấy, the little body absorb all these chemicals. thì cái cơ thể trong bào thai nó hấp thu tất cả những cái chất độc này. And these petroleum chemical additives in the food, Và khi những cái loại dầu thô này thêm vào thực phẩm chúng ta, it mutate the sex. nó sẽ biến chuyển cái giới tính. Petroleum oil goes into the body through the mouth, through the skin, through the breathing. It turns into female hormones. Những cái loại dầu khoáng này khi mà hấp thu vào cơ thể qua đường chúng ta ăn này, đường qua da này, qua đường hít thở này, thì nó sẽ làm biến đổi cái hormone thành hormone nữ. If you ask the scientists, Nếu mà chúng ta hỏi các nhà khoa học, oil is the most flexible agent to turn into different chemical additives. thì khi chúng ta hỏi các nhà khoa học về các vấn đề dầu này thì họ sẽ hiểu rất rõ cái sự nhạy cảm trong cái dầu này, nó biến chuyển rất là nhanh. Oil, just one molecule, it changes into plastics. Thậm chí là chỉ có một lượng nhỏ thôi nó có thể thay đổi cái plastic, cái loại nhựa rồi. This is the reason why today these three types of fat in the whole wide world, 3 loại dầu này trên toàn thế giới, they already destroyed them. Thì ngày nay chúng ta hầu hết dùng những loại dầu mà đã bị biến chuyển. These are our everyday item in the food chains. Nó đã được thêm vào những cái loại thực phẩm chúng ta And đã this đang ăn is the hàng ngày. reason why so many children and people are getting sick today. Đó là lý do vì sao quá trời các trẻ em và nhiều người bệnh như vậy. So when you're buying products for your family, please read carefully. Khi đó thì chúng ta bây giờ chúng ta ăn bất kỳ cái gì, mua bất kỳ cái gì, chúng ta hãy đọc, So chúng ta hãy tự nâng cấp mình và đọc hiểu nữa. you know what you're eating, you should select the best for your family. Chúng ta mua cái gì đó thì chúng ta cần phải lựa chọn những thứ mà an toàn và tốt cho gia đình chúng ta. I'll come back for more later. Tôi sẽ quay lại các chủ đề nhiều hơn nữa. Nó luôn là cái dầu của cái tùy của mình đưa luôn về vào trong câu chuyện này. This is long because I have to go through in one sequence. Ok, tiếp tục. But this is the basic. Phần nào mình cũng sẽ biên tập lại. Những phần nào. Ok, em bây giờ chị muốn nói tiếp trong cái chủ đề này. Okay. He would like to talk more about this oil Yeah. or why it's different. Oh yes. Okay. You want me to go to the product? Now? Đi. Not Này yet, là từ chị đi. Đi cái mạch này này. Toàn bộ cái mạch chuyện là chị quyết định hết. Yeah. Còn anh sau khi mình quay hết thì mình có rất nhiều tư liệu nhưng anh sẽ làm cái Let me này. do another session. I think this session on hormone that I
come Okay. to the body. Okay. I think oil and hormones are very important. Okay. So you have to take the sheet out, like a plastic, reflect the light. Oh, Is it okay? You're gonna see it. Oh, can I see it? Oh, okay. Okay, just take it out. If you just talk these two, Yeah, this thing. I think use a computer look more Yeah, more computer, professional. okay, but Ah, Yeah. Anh ấy dùng cái bản vì bản ấy nhiều người có hơn là máy tính. Em hiểu anh ạ. Công cụ mọi người với công cụ giấy mà. okay. Just do. Yeah, just two is enough. So I just talk about the oil, the mineral oil. Now I talk about the body oil, body. Your one don't have the hormone here. You delete. Oh, shit. Then you find out. And it should Stop. be in your set. Stop recording. Please stop the recording. Anh dừng. I need the complete one for you. I couldn't find the complete one.